Rồi, video hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc viền và ráp túi tote bộ hóng 18 ô. Kích thước túi là 34 x 37 cm. Đó, thì khi các bạn mà học ô vuông xong, học từng mảnh ô vuông xong thì bắt đầu là có một video trước là Liễu đã hướng dẫn cho các bạn cách ráp chi tiết ở đường thẳng và đường ngang rồi. Bây giờ video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ráp viền và để lên phần form túi như thế nào. Thì để móc được chiếc túi bộ hóng thì các bạn có thể chuẩn bị cho mình là len Susan 5 hoặc len tương tự là len Miu Cotton 125g. Và kim móc thì mình sử dụng đang móc đầu 4/0 tương ứng với kim 250mm. Đó, thì một cuộn màu đen thì chúng ta có thể móc được là 18 cái lõi này, và cái phần màu á, thì chúng ta phải sử dụng 2 cuộn thì mới móc được phần quai và phần túi của bộ hóng nha. Rồi thì các bạn chuẩn bị đủ nguyên liệu và kim móc để chúng ta vào học móc cái phần viền này nhé. Rồi giờ chúng ta học móc cái phần viền của cái túi mà mình ráp theo kiểu là kim khâu len nha. Đây là phần ráp theo kiểu kim khâu. Đó, thì video trước mình đã hướng dẫn cái phần kim khâu rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc viền. Thì các bạn sẽ đưa len vô và móc từ cái góc này cho mình nè. Rồi móc lên một mũi móc xích. Tại cái chân gốc này thì các bạn sẽ móc cho mình là 3 mũi đơn vào ngay cái chân gốc này luôn. 1 đơn, 2 đơn. Đó, thì ngay một cái góc này là móc 3 đơn thì mình sẽ móc ở đây 2 đơn, và cái mép bên này giáp lại 1 đơn nữa là thành 3 đơn, cho nên ở góc này các bạn móc 3 đơn trước cho mình nha. Rồi khi móc 2 đơn này trước rồi thì cái chân kế tiếp này chúng ta sẽ không móc. Đây, cái chân ở mép này không móc, mà chúng ta sẽ bỏ một chân để móc qua chân đây. Đó, móc qua chân đây 1 mũi đơn. Đó, lưu ý ngay cái góc này cho mình nha. Đó, móc ra đây 2 đơn rồi bỏ một chân ở đây, móc qua chân kế tiếp này 1 đơn. Rồi cứ như vậy các bạn sẽ móc lần lượt tiếp cho mình là mỗi chân móc 1 mũi đơn. Các bạn móc chặt tay chứ không móc lỏng tay nha. Đó, đối với đường viền là luôn luôn phải chặt tay để mình khi mình viền lên cái túi thì cái phần đường viền này chặt tay lên cái túi nó mới cứng cáp. Đó, mỗi lần móc là nẹp luôn cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc luôn nha. Rồi mỗi trong móc các bạn sẽ móc đều cho mình là 1 mũi đơn hết. Thì tổng cộng một ô vuông đầu tiên các bạn móc tiếp giáp cho đến góc tư của ô vuông kia là tổng cộng là chúng ta sẽ móc được 22 mũi đơn ở 22 chân móc nhé. Đó, luôn luôn móc chặt tay và phải móc đều, không có chân quá chặt, chân quá rộng. Rồi chúng ta cứ như vậy đi đều đến đây. Thì ở đây mình sẽ bỏ một chân ở góc cuối, và ngay tại vị trí này mình cũng bỏ một chân ở góc đầu. Biết sao các bạn phải bỏ một chân đầu và một chân cuối không? Khi mình thêm chân đầu chân cuối nữa thì cái ô vuông này nó sẽ bị dư chân móc. Mà để cái mũi thêm á, mình thêm ở góc này, mình thêm ở góc cái đường mối nối, và ở góc cuối này mình đã thêm 2 góc này rồi, thì 2 cái chân tiếp giáp kế cuối là mình sẽ không móc mà mình sẽ chừa ra. Đó, đối với cái hàng mà chúng ta khâu thì chúng ta sẽ móc theo công thức đó ha. Rồi chân cuối này chúng ta không móc, nhưng mà chúng ta sẽ móc vào cái chân ở góc tư này để cho cái ô vuông của mình nó vuông, cho nên là chân ở góc tư là các bạn phải móc vào ha. Rồi ở ngay cái đường lõm của 2 mối nối vừa giữa 2 cái ô vuông này thì chúng ta sẽ chuyển sang móc mũi nửa kép. Đây, ngay cái góc tư của ô vuông đây ha. Rồi chúng ta sẽ móc vào đây mũi nửa kép này. Rồi một mũi nửa kép thì sẽ thấy nó có độ hở ở đây. Đó, thì chúng ta sẽ móc tiếp tục, ngoắt sợi len, đâm kim vào ngay cái rãnh giữa cái đường khâu này nè các bạn. Đây thì các bạn đâm kim xuống 2 sợi len nha. Đó, chồng nó xuống 2 sợi len như thế này để chúng ta móc ở đây một mũi kép. Một mũi kép cũng kéo vừa chứ không quá cao tay lên. Đây,
mũi nửa kép, rồi đến mũi kép. Rồi qua cái ô bên này, đó là mình đã xong một cái ô vuông đầu tiên của cái mép bên này, một ô vuông đầu tiên. Tiếp tục ở cái rãnh giữa này các bạn lưu ý là một chân móc mũi kép ngay rãnh giữa. Rồi qua tiếp tục tới ô vuông thứ hai đây, thì để tiếp giáp với ô thứ nhất và ô thứ hai thì ngay tại vị trí đây, ngay cái góc vuông đây ha, chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép ngay góc vuông này, nửa kép nha. Rồi đó, cho nó cân xứng, mũi nửa kép góc này, mũi nửa kép góc này, và ở chính giữa là mũi kép. Rồi để tiếp tục móc tiếp qua ô vuông thứ hai thì các bạn cũng theo nguyên tắc, các bạn sẽ bỏ chân móc đầu tiên và chân móc cuối cùng ở cái góc ô vuông để chúng ta móc tiếp theo. Rồi thì đây chân đầu tiên chúng ta không móc và móc vào chân thứ hai, thì để tiếp giáp mũi nửa kép đến chân móc tiếp theo, các bạn cũng móc tiếp cho mình một mũi nửa kép tại vị trí này, nhưng mũi nửa kép là kéo vừa, không kéo quá cao. Đó, thì chúng ta sẽ có 4 mũi nửa kép, 3 mũi nửa kép ở góc này và một mũi kép ở giữa này. Đó là mình đã xong cái phần tiếp giáp giữa các mũi với nhau cho nó ra phần ô vuông. Rồi tiếp tục tại ô vuông này thì chúng ta sẽ đi đều là mỗi trong móc một mũi đơn nữa nè, một đơn, hai đơn. Đó, cứ như vậy các bạn đi tiếp tục tiếp theo cho mình. Và luôn luôn là có cái sợi len thừa thì chúng ta cứ nẹp cái sợi len thừa này vào trong móc đi tiếp theo nha. Tới đoạn này thì chúng ta cứ móc đều là mỗi trong móc một mũi đơn thôi, nhưng là vẫn luôn chặt tay chứ không có để nó bị mũi chặt, mũi rộng nha các bạn. Đó, bí quyết để chúng ta móc được cái phần túi này cho nó thẳng là chúng ta phải đi một đường viền đơn. Rồi ngay cái góc vuông này thì thay vì chúng ta còn một chân móc cuối cùng ở đây thì chúng ta sẽ không móc vào đây, mà chúng ta sẽ chuyển sang y như cụm bên này. Đó, y như cái góc này, tại vì chỗ này nó khuyết cho nên chúng ta phải đổi mũi móc cho nó cao lên, để khi mình căng ra như thế này thì cái phần ô vuông của mình nó phải thẳng một đường thẳng được. Cho nên là toàn bộ cái góc khuyết này chúng ta phải đổi là chân cuối cùng một mũi kép và 3 chân kế bên là mũi nửa kép, như vậy cho mình nha. Rồi tương tự công thức ở góc bên này chúng ta sẽ đổi mũi móc nửa kép, nhưng mà bỏ trong móc cuối ở đây, móc vào ngay cái góc vuông đây cho mình một mũi nửa kép trước nè. Rồi xong một mũi nửa kép, rồi ngay đến cái rãnh giữa này, cái rãnh giữa này chúng ta phải móc chùm xuống một chân móc ở dưới này, thì trên cái sợi len này chúng ta phải có 2 sợi này thì nó mới giữ được cái chân móc chúng ta. Một mũi kép ở đây. Tiếp tục qua tới cái ô vuông tiếp theo thì chúng ta móc mũi nửa kép ngay tại góc tư này, một mũi nửa kép ngay góc tư. Tiếp tục bỏ một chân móc ngay cái góc này, đây cái góc tiếp theo này chúng ta không móc mà chúng ta móc vào chân kế bên này một mũi nửa kép nữa. Đó là chúng ta đã tiếp nối từ ô vuông bên này qua ô vuông bên này rồi. Đó, khi mình cầm lên nó phải thẳng và nó vuông như này thì chúng ta mới móc thành công nha. Rồi tiếp tục các mũi đơn tiếp theo như vậy. Rồi qua đến góc tư này, lưu ý qua đến góc tư này thì chúng ta cũng bỏ một chân móc cuối, bỏ một chân móc đầu ở ngay góc tư này, và ngay góc ô vuông này chúng ta sẽ móc tiếp theo này. Đây, các bạn cứ đi đều là mỗi trong móc một mũi đơn hết. Đến qua góc tư này mình sẽ xử lý tiếp này. Tới đoạn này mình móc nhanh nha, nhưng mà toàn bộ sợi len thừa chúng ta đều nẹp vào trong móc hết, không được bỏ sót chân nào cả. Rồi đến góc cuối này thì chúng ta còn lại một chân này các bạn, một chân này và một chân ngay tại góc vuông, thì bỏ cái chân cuối cùng mà chúng ta móc vào cái chân góc vuông này luôn cho mình là 3 mũi này, một đơn này, hai đơn,
3 đơn. Đó, ngay góc vuông này 3 đơn. Rồi tiếp qua bên đây là mình đã xong một phần ô vuông rồi ha, thì qua đây một phần ô vuông này thì chúng ta sẽ móc tương tự giống như mình hướng dẫn lúc nãy, tức là ngay cái góc đầu tiên, cái chân đầu tiên này chúng ta không móc mà chúng ta sẽ bỏ mũi móc qua chân thứ hai này. Đó, rồi tiếp tục các bạn sẽ đi đều mỗi chân móc một mũi đơn nữa. Đó, đi đều mỗi chân móc một mũi đơn và lặp lại công thức tương tự giống như các ô vuông tiếp nối như vậy, đi vòng đều ha, đi vòng đều hết 4 mặt. Rồi tiếp giáp đến chân cuối cùng này, chúng ta gặp lại ở chân cuối cùng này nha. Rồi khi mình ráp xong hết 4 mặt đều nhau thì các bạn để xuống là thấy nó thẳng ra như thế này. Đó, thì chúng ta gọi là ráp thành công nha. Rồi đến cái chân cuối cùng này thì lưu ý cái chân cuối cùng này cho mình. Lúc này ở góc bên này mình đã móc 2 mũi đơn rồi nè, 2 mũi đơn vào chung chân, thì ở cái chân cuối này là các bạn phải chừa lại nha. Theo nguyên tắc là toàn bộ cái góc vuông nào cũng vậy, cái chân cuối cùng là chúng ta sẽ chừa lại, không móc nhưng mà chúng ta sẽ móc vào cái góc vuông đó, tại góc vuông. Còn cái chân cuối kế góc vuông là không móc. Rồi thì ở góc cuối cùng này móc vào đây một mũi đơn nữa. Rồi xong ha, thì mình sẽ trượt mũi vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn đầu tiên đây. Đấy, kéo lên qua là chúng ta đã móc xong một cái đường viền của một miếng ô vuông lớn như thế này. Rồi thì chúng ta sẽ móc tương tự một miếng còn lại như vậy, cũng cùng chung công thức luôn. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quay lại ráp. Quay thì hai cái phần len ngược nó sẽ nằm vào bên trong đây, úp hai cái phần len thuận nó ra phía bên ngoài nha, tức là cái mặt đẹp, mặt phải nó bên ngoài đây, mặt phải nó phía bên ngoài hết. Rồi mặt trái nó vào bên trong. Bắt đầu chúng ta sẽ móc cái đường viền. Rồi tại góc này, ngay tại góc tư này thì các bạn tiếp giáp qua bên cái mép bên này, cũng tại góc tư này luôn nha. Tiếp giáp chúng ta kéo lên qua, kéo lên qua, trượt qua một mũi để cho hai cái góc vuông này nó phải khớp với nhau. Rồi khi mình móc á thì các bạn sẽ có cái ghim, một là có cái ghim, còn hai nữa thì chúng ta sẽ sử dụng cái sợi len khác màu. Đây, đối với những bạn nào mà mới móc ráp á, thì nó khó thì chúng ta sẽ sử dụng như thế này để chúng ta cho nó vào trong cái phần đây. Đó, để trừ trường hợp khi mình ráp á, thì nó không có khớp nhau. Đây, cái đường lằn này, ngay đường lằn với đường lằn này thì chúng ta sẽ cột lại đây một mũi móc này. Đấy là mình chưa quen á thì mình sẽ làm dấu nó như vậy. Đó, đó là khi mà mình không có cái ghim móc nha. Đó, còn mình có ghim đánh dấu thì chúng ta sẽ ghim tại vị trí này, còn không có thì chúng ta sẽ dùng sợi len khác màu để cột lại như vậy. Đây, tại góc này đây, các bạn thấy này, nó phải bằng đối xứng với nhau, chứ không là khi mình ráp một hồi á nó sẽ bị lệch chân móc á. Đó, rồi đó là cái cách đơn giản để chúng ta canh làm sao cho hai miếng nó phải bằng nhau. Lỡ mình quay qua quay lại mình ráp nó không khớp với nhau đó thì các bạn cứ cột cố định vậy. Rồi một chân nữa thì các bạn cột ngay góc tư này đó. Đó là cứ nếu mà có 10 cái ghim thì ghim này 1 2 3 4 5 6 7 8 đó, các bạn ghim cứ ghim như vậy trước là chúng ta móc nó rất là dễ. Đó là cách ghim tại góc tư này để tất cả các miếng ô vuông nó đều bằng nhau. Rồi bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ móc phần ráp viền nha. Ráp viền thì mình sẽ móc mũi đơn nhưng mà mũi đơn ngược. Đây là cái chiều mà mình móc thuận nè, móc thuận là mũi đơn nó sẽ nằm ở trước mặt này thì chúng ta cứ móc mũi đơn tới. Còn ở đây chúng ta sẽ móc mũi đơn ngược, tức là mũi đơn lùi ra phía sau thì còn gọi là mũi đơn ngược. Đó, thì theo công thức mũi đơn ngược thì các bạn sẽ móc như sau. Lùi cái móc qua, đây, lùi cái móc qua một chân móc nha. Đó. Rồi. Chân kế bên cũng tương tự và hai chân móc nó phải đối xứng với nhau. Đây. Thì các bạn phải lấy tương tự và đối xứng với mép bên kia. Đó, đúng chân móc thì chúng ta mới kéo lên qua. Đó, kéo sợi lên qua thì chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Đó là chúng ta xong được một mũi. Tiếp tới mũi thứ hai thì chúng ta cũng lùi kim móc qua nha. Chân móc mũi đơn thứ hai đối xứng với chân móc mũi đơn thứ hai ở mép bên kia.
chúng ta cũng kéo lên qua, vừa kéo lên qua trên kim có 2 sợi len như vậy, chúng ta sẽ móc qua một mũi đơn nữa. Đó, rồi thì chúng ta thấy cái cách móc nó cũng không quá khó nha. Tiếp tục qua tới chân thứ 3 nè. Đó, lùi kim móc lại, đâm xuyên qua 2 chân móc ở 2 mép len luôn, kéo len qua lên trên kim. Trên kim có 2 sợi len, bắt đầu chúng ta móc qua một mũi đơn. Đó, cứ như vậy, cứ lùi kiếm móc lại, móc qua một mũi đơn. Cái phần này thì không móc chặt tay ha, cái đường viền đơn thì móc chặt tay, nhưng mà cái mũi đơn ngược này thì lại không móc chặt tay. Trên kim lúc nào cái sợi len mình cũng kéo hở ra như thế này. Đó, rồi thì chúng ta sẽ móc qua. Rồi đó, cứ móc qua. Đó, không có quá khó. Rồi cái khó là chúng ta móc làm sao mà 2 chân móc nó phải khớp với nhau, chứ nên mình đang móc như vậy mà nó lệch một chân móc thì nó sẽ khó điều chỉnh. Rồi đó, rồi tới đây. Tới đây là mình đã quen tay móc rồi nha, thì mình cứ vậy mình sẽ móc đều cho đến cái góc mà mình làm dấu nha. Tại vị trí cái góc làm dấu mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp ở đây. Đó, mình đang móc đúng thì 2 cái chân này nó khớp với nhau nè. Khi các bạn ráp viền cũng phải ráp theo đúng quy tắc, chân nào bỏ chân nào thêm thì các bạn ráp đúng quy tắc, thì 2 cái miếng viền đó nó khớp, nó mới khớp lại với nhau, nó không bị sót chân móc nào cả nha. Đó, đều như vậy hết tất cả. Rồi cứ như vậy các bạn móc viền đều hết cho mình. Nhưng mà đến cái chân này mình sẽ xử lý khi các bạn móc đến chân này nha. Rồi đó, cứ móc bình thường như mũi đơn bình thường vậy thôi. Đó, chỉ cần là đâm lùi cái kim lại thôi là mũi đơn của mình nó trở thành là mũi đơn xoắn như thế này nè. Rồi đến cái chân cuối cùng, khi mà mình cột 2 sợi này với nhau thì nó sẽ ra một cái bài học cho mình như thế này. Đây, cái chân này thì nó đã đến chân cuối, mà chân này nó còn một chân nữa nó mới đến chân cuối, để 2 cái nó tiếp giáp lại với nhau. Thì làm sao? Thì lúc nãy giờ mình ráp nó bị hụt mất một chân ở vị trí nào đó. Đó, thì ví dụ như cái mép bên này mình ráp nó bị lệch một chân so với mép bên này, cho nên là khi qua tới cái góc mà mình đánh dấu này nè sẽ bị hụt mất một chân nè. Thì cách xử lý khi mình lỡ bị hụt một chân móc như thế này thì sẽ xử lý như thế nào? Rồi thì mình rút sợi len ra. Bên này, bên mép trước là dư một chân, bên mép sau là thiếu một chân nha, cho nên là nó đã bị hụt mất một chân nè, nó xéo cái sợi len với nhau. Thì mình cho sợi len ra, rồi bắt đầu chúng ta sẽ xử lý để cho 2 cái miếng này nó khớp với nhau. Thì chúng ta sẽ, chân này ở trước là dư thì chúng ta sẽ bỏ luôn một chân móc ở đây, bỏ luôn nha, bỏ luôn chân dư này, đi qua một cái chân tiếp theo. Rồi cái chân tiếp theo này thì nó phải xuống với cái chân đối xứng. Đó, cái chân này thiếu, còn bên chân này dư, cho nên là chúng ta phải xuống cái chân đối xứng lại nha. Khi chúng ta bỏ một chân móc thì đồng nghĩa là cái mép ở phía sau nó đã bằng mở mép phía trước rồi này. Bỏ một chân móc tay đây rồi nè các bạn. Rồi còn móc một mũi đơn bình thường. Đây là cái chân bỏ này. Đó, các bạn thấy chân bỏ nó có hiện ra. Rồi tiếp tục, khi mình bỏ chân móc thì 2 mép nó đã bằng nhau rồi ha. Đây, canh đúng 2 mép nó bằng nhau rồi. Thì chúng ta móc tiếp tục bình thường như các mũi bình thường khác. Đó, vẫn cứ móc đi bình thường nha. Đó, các bạn cứ móc tới cái góc ô vuông này, rồi các bạn canh một lần. Nếu mà bên mép nào nó hụt một chân thì các bạn bỏ một chân móc đó, các bạn móc lại chân khác để cho nó khớp với nhau. Ví dụ tới đây nó bị lệch một chân móc tiếp tục thì các bạn cũng bỏ một chân rồi móc lại 2 cái chân cho nó khớp với nhau. Cứ tương tự như vậy, góc vuông này cũng vậy nha. Đó, cứ như vậy và các bạn móc đều hết cho mình. Từ góc bên này
chúng ta sẽ móc viền này, đi viền qua đây, đi viền qua đây, lên đây, lên đây, lên tới đây, tới cái phần miệng này các bạn chừa lại, mình hướng dẫn các bạn lên phần thành túi nha. Rồi cứ như vậy các bạn móc đều, nhưng cứ đến mỗi góc vuông này thì các bạn phải canh cho mình, tại mỗi góc vuông là các bạn phải canh cho nó đều, nó bằng nhau. Đó là cái điểm mà mình lưu ý khi mình móc viền nha. Rồi mình đã ráp đến cạnh góc vuông thứ 3. Đó, khi các bạn ráp đúng, khi đi đường viền đúng và ráp đúng á, thì cái chiếc túi của mình để ra nó sẽ phẳng như thế này, nó bằng đều nè. Đó, các cái góc này phẳng đều, nó không có bị quá vinh. Đó, đến cái đoạn này nó có một chút vinh này, một chút vinh á, thì lúc mình ráp nó sẽ bị dư mũi thì lúc mình để bằng xuống nó sẽ có cái độ vinh như thế này, cho nên là mình sẽ lưu ý ráp sao đừng để dư mũi nha. Đó, cho nên là nó có một độ vinh ở cái góc này, mình sẽ lưu ý lại. Còn khi mà cái góc này mình móc nó bằng, các mũi nó đều nhau á, thì để cái nó bằng liền, để cái nó bằng liền, mình chỉ dư một mũi ở đây và một mũi ở đây nè, cho nên lúc để nó sẽ có bị vinh. Đó, cho nên là mình sẽ điều chỉnh lại. Đó, khi mình ráp mình sẽ thấy nó có cái độ vinh thì mình sẽ hiểu nó sẽ dư một mũi ở đâu đó, ở góc này hay góc này gì đó. Rồi khi đã lên được cái thành túi này bằng hết rồi nè, đó thì còn lại có cái phần miệng túi này, thì chúng ta sẽ móc viền cái phần miệng túi này lên nha. Rồi ở cái chân móc cuối này chúng ta sẽ móc lên 3 mũi móc xích nè, 1 xích, 2 xích, 3 xích, 3 mũi móc xích. Rồi đâm kim, ngoắt sợi len, đâm kim vào tại cái chân móc này luôn ha. Đây, móc cho mình một mũi móc kép, chiều cao của mũi móc kép bằng 3 mũi móc xích. Rồi tương tự các chân còn lại, mỗi chân móc chúng ta móc một mũi móc kép đi đều cái thành túi này luôn. Mũi móc kép này chiều cao thì kéo cao bằng 3 mũi móc xích, nhưng khoảng cách của các cái mũi là nó phải khít lại với nhau như này nè, khít lại chứ không được hở như này ha, lại lên cái túi nó sẽ bị hở. Tóc bộ móc khít lại như cái bàn tay mình vừa hướng dẫn phải đó. Đây, đó, các mũi móc nó tuy nó dài nó cao nhưng mà nó phải khít như thế này, không được hở rộng ra như thế này, không được hở rộng như này các bạn móc sai nha, mà thả ra nó phải khít như thế này mới đúng. Đó, cho nên là các bạn lưu ý cái phần móc miệng túi này, các mũi móc các bạn phải giữ lên cho nó khít mũi với nhau. Đó, khi mình trượt mũi của mũi đây, lúc trượt mũi qua này các bạn phải giữ cái sợi len cho chặt và cái kim móc nó phải chặt, thì các cái mũi móc này nó sẽ tự động nó khít lại với nhau. Đó là thủ thuật khi chúng ta móc mũi kép nè, giữ sợi len căng, siết chặt trên kim này, chúng ta siết chặt này, siết chặt một cái nữa. Đó thì các mũi móc của mình rất là khít với nhau, nó không có cái độ hở, khi mình căng ra nó cũng không quá hở. Như vậy là chúng ta đã móc thành công. Rồi cứ như vậy các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi kép hết cho mình, đều hết nha, từ bên này qua bên này. Rồi đến cái góc này thì mình dừng lại, chúng ta sẽ hướng dẫn móc như thế nào. Còn từ góc này qua tới góc này thì các bạn cứ móc đều mỗi chân móc một mũi kép hết cho mình nha, từ góc đây qua đến góc đây. Rồi mình dừng lại, mình sẽ hướng dẫn tiếp nè. Rồi mình đang ở tới cái góc cuối này nè, thì các bạn sẽ móc như sau, vẫn móc mũi kép bình thường ha. Đây. Rồi tại cái góc mà cái đường lằn này thì chúng ta sẽ cũng móc một mũi kép vào chân móc này, và mũi kép này các bạn sẽ kéo cao lên, chiều cao cho nó bằng với các mũi kép còn lại. Xong một mũi kép góc này thì chúng ta sẽ móc một mũi kép chườm ở góc bên này. Cái chỗ này nó hơi khó đâm mũi móc vô thì các bạn cũng cố gắng đâm cho nó có cái trong móc nha. Đó, tức là cái góc này chúng ta phải có 2 mũi kép này. Đó, thì nó mới tiếp giáp, nó mới vuông góc được. Rồi qua tới phía đối xứng thì nó đã có hiện mỗi chân móc sẵn cho mình rồi, thì mình chỉ việc móc một mũi kép lên thôi. Đó, chỉ xử lý ở góc này chúng ta sẽ móc 2 mũi kép thôi. Còn qua bên này thì mỗi chân móc đã hiện sẵn ra rồi, thì các bạn cứ vậy các bạn móc đều cho đến mũi kép ở góc cuối này nữa là chúng ta xong một hàng nha. Rồi mình đã đến cái góc cuối này, thì đến góc cuối này thì bình thường mình sẽ ráp lại với nhau, nhưng ở đây nó đã thiếu một chân, thì các bạn cứ lưu ý là ngay cái góc này chúng ta phải có 2 mũi kép thì nó mới đắp lại được hai cái chân móc này, nó không có bị hở ra. 2 mũi kép nó khít lại với nhau này, thì ở đây đã có một mũi kép ở cái đỉnh này rồi, thì các bạn phải đắp thêm một mũi kép ngay góc này nữa. Đó, thì khi kết hàng lại với nhau, kết tại đỉnh đầu của mũi móc kép này nhé.
thì để lại nó mới khít, nó không có cái điểm hở này. Đó, khi các bạn móc đúng thì để cái phần túi lên nó sẽ trở thành một cái hình vuông, nó không có bị lõm vào, góc này nó không có lõm vào, nó không có dư ra, cho nên là chúng ta phải móc đủ mũi là như vậy đó, không bỏ sót. Góc này 2 mũi kép thì góc này cũng 2 mũi kép này, 2 mũi kép đối xứng ở hai cạnh này các bạn ha. Rồi tiếp tục mình lên tới hàng tiếp theo, móc lên 3 mũi móc xích luôn. Rồi ở hàng này thì quá dễ rồi, thì chúng ta sẽ móc là mỗi chân móc 1 mũi kép thôi, không có lưu ý cái gì cả. Đó, cứ chân nào thì chúng ta sẽ móc qua chân đó, móc qua chân đó, vậy thôi ha. Đó, mỗi chân móc 1 mũi kép, các bạn móc đều cho đến chân cuối này cho mình luôn ha. Rồi mình đã móc xong đến hàng kép thứ hai này rồi, thì chúng ta sẽ bắt đầu kết hàng lại. Đây, kết hàng 1 mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi móc kép này nha. Xong rồi. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đi lượt một đường mũi đơn dời. Mũi đơn dời là các bạn sẽ móc như sau, đâm kim vào ngay tại cái chân móc này. Đó. Rồi thì các bạn sẽ trượt mũi qua luôn. Đó, chứ các bạn không có móc qua nữa. Đây, chúng ta sẽ trượt mũi qua. Đó, cứ một mũi đơn là trượt cái mũi qua luôn. Khúc này thì các bạn sẽ móc chặt tay cho Liễu nha. Đây, trượt mũi qua liên tục như vậy, trượt qua. Đó, mỗi chân móc là chúng ta sẽ đi một mũi trượt như vậy để cho cái đường viền này nó chặt lại này. Rồi các bạn cứ móc đều như vậy, mỗi chân móc là 1 mũi trượt. Đó, cứ cho kim vào kéo lên là trượt mũi qua luôn, liên tục như vậy cho đến chân cuối cùng này thì các bạn sẽ dừng lại nha. Rồi ví dụ một chiếc túi sinh động nữa, chiếc đường viền cũng khá là nổi. Rồi thì túi này mình đã móc tới đường viền cuối rồi nè. Đây, đó, mình đi viền hết rồi nè, đến chân cuối cùng. Rồi thì xử lý ở chân cuối cùng này như thế nào? Chân cuối này chúng ta tiếp giáp với chân đầu tiên. Đó, ở chân đầu tiên là chân chúng ta đã móc rồi nha, thì chúng ta cũng đi một mũi trượt qua luôn để mới tiếp giáp được nha các bạn. Đó, phải trượt qua để cho tất cả các mũi trượt này nó tiếp giáp với nhau. Xong rồi tại đây các bạn sẽ cắt lên nè, đẩy cái sợi len ra. Đẩy sợi len ra xong thì chúng ta sẽ kéo cái sợi len nó xuống ngay tại cái chân móc luôn. Chân móc mà chúng ta vừa trượt mũi đó thì chúng ta sẽ kéo xuống đó luôn, để khi mà mình kéo xuống thì hai cái mũi này nó khớp lại với nhau nè, nó không có cái đường mối nối ở giữa. Đó, kéo xuống phía dưới xong chúng ta sẽ bắt đầu giấu lên. Đó, thì các bạn sẽ giấu cho mình theo đường dọc nha, theo đường dọc chứ không phải là theo đường ngang. Theo đường ngang thì khi mình xài túi nó bị giãn á, thì cái sợi len giấu này sẽ bị lộ ra. Đó, giấu theo đường dọc của mũi móc. Rồi có kim khâu len thì chúng ta sẽ giấu nhanh hơn, không có kim khâu thì mình giấu theo kim móc như vậy đó. Rồi giấu xuống tối thiểu phải là 4 đến 5 chân móc như thế này. Rồi giấu xong phải chỉnh cái sợi len này cho nó thẳng, nó không có bị đùng ở cái góc mối nối này nè. Rồi cắt lên cho thật là sát, kiểm tra lại hết tất cả các cái đường chỉ viền chỉ nối coi nó còn sót không. Đó, mình phải giấu lên cho mướt cho thẳng như thế này thì là mình đã xong một cái form túi viền ráp rất là xinh. Rồi thì đây là cái đường viền ráp kiểu mũi đơn, còn túi này là kiểu đường viền ráp bằng kim móc. Khi ráp bằng kim móc thì nó sẽ hiện cái đường gân như thế này, nó đều trùng một màu. Rồi còn đối với cái loại mà ráp bằng mũi đơn như thế này, hai mép ráp lại với nhau bằng mũi đơn, thì cái công thức khi đi đường viền này nó sẽ khác so với cái phần mũi mình khâu. Thì mình sẽ hướng dẫn cái phần đi đường viền của cái phần túi ráp bằng mũi đơn này nha. Rồi bắt đầu mình học tới cái phần đường viền của cái túi mà mình ráp bằng đường mũi đơn như thế này, nó có cái đường gân sóng lên giữa như thế này, thì công thức ráp nó như sau. Rồi các bạn cũng cho kim vào ngay cái góc ô vuông ở giữa này, cũng móc lên cho mình một mũi móc xích, và tại góc vuông này móc cho mình là 2 mũi đơn vào chung một chân móc này. Rồi thì tương tự công thức như bên kia thì chúng ta sẽ bỏ cái chân móc đầu tiên này, móc vào chân thứ hai nha. Chân đầu tiên không móc mà móc vào chân thứ hai này.
để nó khỏi bị dư mũi nè. Rồi, đi đều mũi trong móc một mũi đơn. Đó, tổng hết cái ô vuông tính cả cái phần góc tư luôn là 22 mũi đơn. Đó, thì các bạn cứ móc đều cho mình mỗi trong móc một mũi đơn nhé. Nẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong mũi móc luôn. Nó chỉ khác ở cái góc hai miếng ô vuông tiếp giáp với nhau thôi, còn các cái cạnh ô vuông này thì nó đều bằng nhau hết tất cả. Đây là các bạn cứ móc đều mỗi trong móc một mũi đơn hết cho liễu nha. Đến cái góc vuông thì chúng ta sẽ dừng lại để mình học công thức mới. Rồi, cũng tương tự như cái miếng kia, cái miếng ô vuông kia thì miếng này mình cũng bỏ cái chân cuối đi các bạn, bỏ chân cuối mà mình móc vào ngay cái cạnh góc vuông này. Nhưng mà tới cái cạnh góc vuông này thì chúng ta sẽ đổi mũi móc nửa kép này. Đó, đổi lên mũi nửa kép nha. Rồi, ngay cái đường gân này chúng ta không có móc mà chúng ta sẽ móc tiếp vào cái ô vuông mép kế bên này một mũi nửa kép này. Đó. Đó. Nếu mà khi mà thấy mà hai cái khoảng giữa này nó quá bị rộng này, nó bị rộng như thế này, tùy vào cái đường ráp mũi đơn này của các bạn. Nếu các bạn ráp mũi đơn này nó khít tay mà chúng ta đi hai cái đường mũi nửa kép ở đây nó khít, nó không bị hở như thế này thì chúng ta không có điều chỉnh lại. Còn nó đã bị hở như liễu đang móc này thì bắt buộc phải tháo ra, điều chỉnh lại ở góc này. Rồi, tới khúc điều chỉnh này như sau, cũng móc một mũi nửa kép chườm lên ngay cái chân móc đây, chườm lên ngay cái đường mũi đơn mà chúng ta đã nối rồi nè. Đó, thì các bạn sẽ chườm vào đây, chườm vào ngay cái mũi móc đơn này, chườm xuống đây. Đó, cho nó ra một cái chân móc, chườm chân vô trong cái mũi móc đơn này nha. Đó, mũi móc đơn thì cái chân móc này đang hiện sẵn nè. Rồi kéo lên qua, móc một mũi nửa kép nha. Đó, thì khi đó là hai mũi nó mới khít lại với nhau. Rồi thì chúng ta sẽ tiếp qua cái chân bên này, ngay cái góc vuông đây cũng một mũi nửa kép luôn. Đó, thì khi đó thì chúng ta mới thấy nó không bị hở. Đó, mình thiên biến vạn hóa, khi cái đường này nó quá bự thì chúng ta phải có một mũi ở giữa này. Rồi thì qua bên này là 3 mũi nửa kép rồi đúng không? Thì bỏ một cái chân móc này ha, bỏ một chân móc này qua một chân móc này, chúng ta móc một mũi nửa kép nữa. Thì nó cũng tương tự công thức giống như cái phần ô vuông của cái đường ghép bằng kim khâu len thì đây tương tự, nhưng mà là 4 mũi nửa kép, đường gân giữa cũng là mũi nửa kép luôn. Rồi các chân còn lại chúng ta cứ móc một mũi đơn bình thường hết cho đến cái góc bên kia nha. Rồi mình sẽ làm tương tự, mỗi chân móc một mũi đơn này. Khúc này chúng ta sẽ móc nhanh nha. Tức là cái miếng ô vuông của phần ráp mũi đơn này nó giống như miếng ô vuông bằng kim khâu len, nhưng mà cái cách xử lý mũi móc nó ngay cái góc vuông nó như thế nào thì nó chỉ khác ở cái góc vuông thôi, còn toàn bộ công thức nó tương tự như công thức của bên miếng ráp kia vậy thôi nha các bạn. Đó, cũng tại cái góc chân cuối cùng thì chúng ta cũng bỏ nè. Rồi móc vào đây một mũi nửa kép cái góc vuông. Rồi cái ô vuông này nó quá, cái phần này cái gân này là bự, chúng ta phải móc này, chườm vào cái chân móc của mũi đơn ở đây, chườm vô, rồi đâm xuyên xuống luôn, đâm xuyên xuống phía dưới này luôn nè, móc vào đây một mũi nửa kép này, kéo hết lên, rồi móc vào đây một mũi nửa kép. Đó, tiếp tục vào cái góc vuông bên này chúng ta cũng móc một mũi nửa kép. Rồi bỏ cái chân góc vuông này, bắt chân kế bên một mũi nửa kép. Đó, phải 4 mũi nửa kép liên tục ở 4 góc như vậy thì cái ô vuông của mình khi bỏ ra thì nó mới đều, nó mới phẳng. Đó, thì mình chỉ xử lý cái góc này là nó khác so với cái miếng vuông mình ráp theo kiểu mũi kép khâu này thôi. Rồi còn lại thì các cái công thức khác nó móc tương tự hết như vậy. Nó chỉ xử lý nè, các bạn thấy nè, cái cách xử lý nó khác một chút. Ở đây là mũi kép nè, còn ở đây là mũi nửa kép, nó chỉ khác ở một cái chân móc đây thôi, còn cách các cái mũi móc nó cũng tương tự nhau.
Đó, nó chỉ khác cái mũi đâm móc vô thôi. Rồi thì các bạn thấy hai công thức móc này nó tương tự nhau. Rồi các bạn móc cái phần đường viền và phần lên quai cũng tương tự hết như vậy. Chỉ lưu ý một khúc chỗ này cho mình thôi, một khúc chỗ này thôi mình thôi. Hai cái cách xử lý nó khác nhau nhưng mũi móc nó giống nhau. Rồi thì chúng ta sẽ hoàn thiện lên phần túi ha. Rồi thì có đoạn nào các bạn thắc mắc chưa hiểu rõ thì mình sẽ để lại bình luận, để Liệu sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Thì để nó ra một chiếc túi trang trí hoàn thiện thì nó sẽ như thế này. Rồi mình tạm dừng video này tại đây nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.